đúng không ạ? Quý vị thân mến, khi mà nhắc đến mỗi một công ty thì chúng ta đều rất quan tâm đến doanh thu của công ty đó như thế nào, phải không ạ? Từ năm 2015 đến năm 2020 thì tôi muốn anh Thành chia sẻ với tôi và quý vị khán giả rõ hơn về những biến động về lợi nhuận cũng như là doanh thu hay là các tỷ suất, các sự thay đổi của công ty. Xin mời anh ạ. Thì doanh thu của công ty thì chúng ta nếu mà xét trong 5 năm liên tục thì có sự tăng trưởng. Tuy nhiên là như tôi đã nói trước lúc nãy là công ty đã đạt nghĩa là toàn tải cái hệ thống năng lực sản xuất của mình. Nên là cái việc tăng trưởng về doanh thu nó chỉ dựa vào việc tăng giá đơn giá xuất khẩu thôi. Vì thế nên là trong giai đoạn 2019 thì doanh thu bị giảm. Đến 2020 thì do là gọi là đơn giá tăng lên, giá nguyên vật liệu tăng lên nên là công ty tăng được doanh thu lên. Và xét về cái biên lợi nhuận thì biên lợi nhuận của công ty luôn đạt trên 30%. Và trong năm 2020 thì nó bị giảm so với năm 2018, tức là thời kỳ đỉnh cao của căng thẳng thương mại Mỹ Trung. Bởi vì là trong giai đoạn 2020 thì giá gỗ nguyên liệu tăng khá là cao. Tuy nhiên thì trong thời gian tới thì chúng ta có thể kỳ vọng là cái nhà máy mới được triển khai ở Nam Tân Uyên với cái diện tích nhà xưởng lên đến 14.000 m² thì sẽ đem lại cái tăng trưởng về doanh thu cho công ty. Thưa quý vị, đó là những biến động doanh thu của Đức Thành từ năm 2015 đến 2020. Trong phần trước thì anh Thành có chia sẻ về các thị trường mà Đức Thành hướng đến, ví dụ như là Nhật hay Mỹ, nhưng chúng ta cũng chưa nghe rõ về các số liệu cụ thể tổng cái nguồn doanh thu đến từ các thị trường đó. Thì anh Thành hãy nói rõ hơn ở trong phần này được không ạ? Đức Thành cũng khác với các doanh nghiệp khác một chút là họ có doanh thu đến từ cả thị trường nội địa, mặc dù tỷ trọng nhỏ thôi, loanh quanh từ 13 đến 17%. Còn đối với lại thị trường xuất khẩu thì chủ yếu là thị trường Nhật Bản và Hàn Quốc, năm nào cũng chiếm đến từ 85 đến thậm chí có lúc đến gần 90%. Và tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy là trong những năm gần đây, tức là khi mà căng thẳng thương mại Mỹ Trung bắt đầu thì công ty bắt đầu có đơn hàng từ châu Âu và Mỹ, và cái xu thế này nó tăng mạnh trong cái giai đoạn cuối 2020 và đầu 2021. Chúng ta đọc tin tức về Đức Thành cho ta thấy là thậm chí trong tháng 2 họ đã nhận được những cái đơn hàng trị giá hàng triệu đô la từ thị trường Mỹ, và họ đẩy nhanh cái tiến trình là mở rộng cái nhà máy mới. Xét về cơ cấu doanh thu của Đức Thành theo sản phẩm thì chúng ta có thể thấy là sản phẩm chủ lực thì vẫn là sản phẩm nhà bếp, và sau đấy là sản phẩm dân dụng. Tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy là một cái trend, gọi là một cái xu thế thay đổi từ năm 2015 đến hiện tại là cái sản phẩm nhà bếp thì tỷ trọng nó giảm một chút từ 74,5 xuống 66,7%. Điều này không phải do là sản phẩm của Đức Thành mất đi thị phần, mà là do là cái tổng doanh thu của công ty tăng lên. Ngoài ra thì chúng ta thấy là cái cơ cấu của sản phẩm dân dụng, tức là cái sản phẩm đa dạng hóa và xu hướng mới của công ty thì tăng được từ 18,4% mà lên đến 26,5%. Đây cũng cho thấy là cái xu hướng mà đa dạng hóa sản phẩm của công ty đang dần dần đi đúng hướng hơn. Vâng ạ, đó là câu trả lời của anh Thành, và tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng đã nắm được rõ ràng hơn thông tin về doanh thu của công ty rồi. Vậy thì trong một công ty để phản ánh sức khỏe thì chúng ta sẽ quan tâm tới tài sản cũng như là nợ. Bây giờ thì tôi cũng muốn rằng là anh Thành sẽ nói rõ hơn về tổng tài sản và tổng nợ của Đức Thành. Ở đây chúng ta sẽ nhìn một số cái biểu đồ để thấy rõ hơn về cái tổng tài sản và tổng nợ của Đức Thành. Ở đây thì chúng ta có thể thấy là cái phần tỷ trọng của tài sản ngắn hạn là chiếm tỷ trọng rất lớn trong cái tổng tài sản của công ty. Đấy là một điều rất bình thường đối với một doanh nghiệp trong ngành gỗ, bởi vì là với ngành gỗ thì cái phần đầu tư cho máy móc, cơ sở trang thiết bị thì nó không lớn. Cụ thể quay lại với gỗ Đức Thành thì chúng ta thấy là cái khoản đầu tư ngắn hạn cũng như tiền và tương đương tiền nó lên đến 71 tỷ, tức là nó chiếm khoảng 35-40% trong tổng tài sản của công ty, tức là lượng tiền mặt này nó thừa khả năng giúp công ty là duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh bình thường cũng như là đầu tư tài chính ngắn hạn. Ngoài ra thì chúng ta cũng thấy được là cái phần nợ của công ty nó rất là nhỏ, tức là tổng nợ phải trả
gồm cả những cái khoản mà vay nợ thuê tài chính ngắn hạn hay phải trả người bán, thì nó cũng chỉ có khoảng 100 tỷ. So với lại cái tổng tài sản 400 tỷ của công ty thì nó chỉ được khoảng 25%. Và tôi nghĩ là cái cơ chế này là một cơ chế gọi là một cái cơ cấu tài sản nó tương đối là an toàn, và thậm chí là nó hơi phòng thủ một chút khi mà doanh nghiệp chưa tận dụng nhiều nợ vay để khai thác đầu tư. Tuy nhiên thì trong một cái thời kỳ bất ổn do dịch Covid, cũng như là thời kỳ mà giá nguyên liệu gỗ liên tục tăng như giai đoạn vừa qua, thì việc mà doanh nghiệp lựa chọn một cái gọi là cấu trúc tài sản mang tính chất là thiên về phòng thủ một chút thì cũng không phải là xấu. Cảm ơn câu trả lời của anh Thành. Vậy thì ngoài những sự biến động về doanh thu này, về tài sản cũng như là nợ, thì anh Thành còn có muốn nhắn nhủ tới khán giả về những điểm lưu ý khác khi mà quyết định đầu tư vào Đức Thành không ạ? Thì chúng ta đã thấy là Đức Thành là một doanh nghiệp mà có lãnh đạo, đây là nhiệt huyết, sâu sát với công ty, thậm chí là cũng nắm nhiều cổ phần trong công ty và đồng hành với những cổ đông khác. Thứ hai là có một cái cơ cấu gọi là tài sản nó an toàn, thậm chí là phòng thủ. Thứ ba là có một cái nền tảng gọi là một cái chính sách cổ tức hấp dẫn, gọi là trả trên 50%, 7 năm liên tiếp. Và cuối cùng là có một cái tỷ lệ biên lợi nhuận gọi là cao nhất so với các doanh nghiệp cùng ngành. Chúng ta có thể nhìn cái tỷ suất sinh lời bình thường như là ROE hay ROA thì cũng đều thấy là Đức Thành vượt trội so với những cái doanh nghiệp cùng ngành. Nếu mà so với lại những doanh nghiệp gỗ thuần làm gỗ như là Savimex hay là như là gỗ Thuận An thì cái ROE của họ chỉ từ 10 đến 16%, trong khi của Đức Thành là đến 9,15%, tức là gần gấp đôi so với doanh nghiệp đứng thứ hai. Thì tôi nghĩ là với cái tỷ suất sinh lời này thì khi mà công ty mà mở rộng nhà máy và nhận được những đơn hàng mới có hàm lượng kỹ thuật cao hơn thì lợi nhuận của công ty sẽ tăng trưởng gọi là ấn tượng hơn rất nhiều. Với các yếu tố vừa rồi mà anh Thành vừa chia sẻ thì tôi cũng nghĩ rằng là chúng ta muốn lắng nghe về triển vọng tăng trưởng của Đức Thành trong năm 2021 để xem là chúng ta có nên lựa chọn đầu tư vào công ty này hay không. Và xin mời đáp án đến từ anh Thành thẳng thắn ạ. Thì thực ra là chân thành mà nói thì trong năm 2021 thì cái nguồn mà gọi là tăng trưởng lợi nhuận chủ yếu tôi nói là đến từ nhà máy mới. Thì nhà máy mới cho dù xây xong kịp năm nay thì họ cũng chưa thể gọi là đạt đến công suất toàn tải, tức là full capacity ngay được. Nên là cái việc mà tăng trưởng về mặt doanh thu sẽ chủ yếu là dựa vào việc tăng giá của sản phẩm xuất đi và đơn hàng mới đến từ gọi là cơ cấu đơn hàng từ châu Âu và châu Mỹ, bởi vì là những cái thị trường truyền thống thì có dấu hiệu ổn định, thậm chí là bão hòa rồi. Nên là trong năm nay thì tôi nghĩ là cái phần tăng trưởng về mặt doanh thu thì nó chưa gọi là chưa thực sự là được như là kỳ vọng cũng như là tiềm năng của doanh nghiệp. Tuy nhiên là đến những cái giai đoạn tiếp theo 2022, 2023 khi mà nhà máy mới đạt đến công suất toàn tải thì và giá trị đơn hàng tăng lên, và nếu mà giá nguyên liệu còn giảm đi nữa thì công ty sẽ đạt gọi là tiềm năng công ty sẽ lớn hơn rất nhiều. Cảm ơn câu trả lời của anh. Và quý vị thân mến, tôi nghĩ rằng là với những chia sẻ đến từ anh Thành thẳng thắn thì chúng ta cũng đã tự có cho mình những câu trả lời về quyết định đầu tư của mình vào Đức Thành. Và một lần nữa thì cảm ơn tất cả các quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn anh Thành thẳng thắn đã cùng chúng tôi chia sẻ và mang đến những thông tin rất là bổ ích với quý vị khán giả. Còn bây giờ thì xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại tại những số tiếp theo của Chứng khoán Không Ngán.